Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Phim Đam Mỹ hiện là đề tài nóng sốt số 1, dù cho phim của Tống Huy Long mấy bộ hot nhẹ liên tục nhưng độ hot cá nhân của cậu ấy không đủ. Vẫn cần một cơ hội để đại bạo, công ty chính là giúp cậu ấy tìm kiếm cơ hội này. Chưa nói tới cậu ấy đến cứu nguy cho Trương Công Án nên nhận được rất nhiều ưu đãi, phía sau ký một mạch 3 bộ nam chính nữa. Nam chính Thả Thí Thiên Hạ rất có thể là cậu ấy. Tension đối với Tống Huy Long tương tự như đối với Ngô Lỗi trước đây. Cùng là quan hệ hợp tác nhưng tài nguyên sẽ ưu tiên cấp cho cậu ấy, còn ảnh hưởng từ bộ Đam Mỹ kia đem lại sẽ không lớn. Sau đó nhận vài bộ phim bình thường là được rồi. Cậu ấy và đoàn đội của tỉnh Bách Nhiên, cả hai bên đã đạt được sự nhất trí không sao tác couple nam nam. Mặc dù cả hai đóng trong phim truyền hình Đam Mỹ nhưng kịch bản đã được sửa lại hết, cắt bỏ toàn bộ tình cảm nam nam, chỉ giữ lại tình tiết phá án. Nên họ không có ý định gắn mác Đam Mỹ lên bản thân mình. Trạm kế tiếp của Hạnh Phúc do Tống Tiến và Tống Huy Long diễn chính chiếu trên đài xoài năm nay được đông đảo khán giả yêu thích. Vì thế cuối năm hai người tham gia tiệc tối của đài xoài có ý định rõ ràng là để hai người sao tác couple. Đoàn đội hai bên đều thuận theo vì dù sao hai người cũng sẽ vào đoàn quay phim, không có đề tài gì tạo nhiệt. Nhưng lại không ngờ tiết mục hợp tác của cả hai đã vượt mốc KPI mà Đài Hoa Quả đề ra, tỷ lệ người xem tiết mục đó đặc biệt cao. Hiện tại trong đài rất muốn để hai người họ hợp tác thêm một lần nữa, cũng đã gửi kịch bản, nhưng sang năm Tống Huy Long kẹt lịch nên đã từ chối. Nhưng có thể về sau Tống Tiến và Tống Huy Long sẽ hợp tác lần nữa. Trước đó nhiệt độ và tỷ lệ người xem của hai người trong trạm kế tiếp là Hạnh Phúc rất tốt, đã có tư bản đang thúc đẩy bọn họ tiếp tục hợp tác. Trong Tinh Quang Đại Thưởng, vừa qua Triệu Lộ Tư định dùng diễm áp để tham gia hoạt động, không ngờ các sao nữ ai cũng khoe sắc, cuối cùng cô ấy bị cả làng chê cười là tạo hình quá xấu. Khoảng thời gian đóng phim và đi dự sự kiện, người đẹp họ Triệu khiến các fan phật lòng, tỏ thái độ bất mãn khi để lộ gương mặt tăng cân, khoảnh khắc kém xinh trên sóng truyền hình, thậm chí fan còn bắt ekip của Triệu Lộ Tư phải tìm ra biện pháp giúp cô nàng giảm cân, lấy được vóc dáng mi nhon cùng gương mặt thon gọn. Vậy nhưng, phản hồi lại nguyện vọng này. Nữ diễn viên mới đây đã đăng tải bộ ảnh ăn cả thế giới, với biểu cảm cực đáng yêu, khoe nhan sắc siêu xinh và dễ mến, đã thu hút được sự chú ý của netizen. Sau khi xem loạt ảnh này, các netizen đã đưa ra quyết định là thôi, Triệu Lộ Tư không cần giảm cân đâu, cô ấy hạnh phúc với việc ăn ngon mà. Cô ấy và Trần Ngọc Kỳ đang tiếp xúc một bộ bách hợp. Trần Ngọc Kỳ có mối quan hệ rất tốt với nhà đầu tư nhưng phía Triệu Lộ Tư nhất quyết đòi nhất phiên nên hai bên vẫn đang giằng co chưa quyết. Triệu Lộ Tư đã đi một nửa con đường hắc hồng rồi, hắc đã xong, giờ chờ hồng thôi. Chỉ là hắc hồng khiến danh tiếng xấu đi, cần có tác phẩm tiêu biểu giúp vực lại. Nhưng nếu cô ấy chỉ dựa vào những bộ web drama để kéo lại danh tiếng e rằng rất khó. Về mảng thương mại, cô ấy sắp được tuyên là đại diện Kitado. Đoàn đội cũng đang giúp cô ấy liên hệ với những thương hiệu cao cấp, sau này rất có thể cô ấy và Hứa Khải sẽ hợp tác. Hai người đều ký hợp tác chiến lược với Tension, tham vọng của cô ấy rất lớn, một lòng muốn trở thành lưu lượng tuyến một, cô ấy không sợ bị chửi. Chỉ cần hồng là được, vấn đề danh tiếng, đều mặc kệ, chỉ cần bạo thủ đoạn nào cũng có thể dùng, vì bạo rồi phốt cỡ nào cũng có thể tẩy được. Cô ấy vì đã ký hiệp ước đánh cược nên sẽ không quan tâm duyên qua đường nữa, sau này sẽ xào couple với Hứa Khải. Lần trước Triệu Lộ Tư tự nhiên bị Vu Chính diss. Đoàn đội cô ấy vẫn luôn ghim, hiện tại Triệu Lộ Tư dựa vào Tension nên không cần lo tài nguyên nên chẳng cần nhìn sắc mặt Vu Chính nữa. Lần này Vu Chính gặp chuyện Triệu Lộ Tư cũng rất thỏa mãn, cô ấy và Kim Thần đều tiếp xúc một bộ nữ chủ của Tension. Ban đầu Tension tính giao cho Triệu Lộ Tư nhưng Kim Thần đã đưa ra giá cát xe rất thấp nên Tension đang cân nhắc lại. Tiên Kiếm một sắp được remake. Bộ này cột dùng để push người mới nên dù bị chửi cũng không sao, dù sao bọn họ chính là muốn đi con đường hắc hồng mà. Nữ chính bây giờ đang tiếp xúc Vương Sở Nhiên, ngoài ra còn có Lý Nhất Đồng, Dương Siêu Việt và Triệu Lộ Tư đang tranh vai Triệu Linh Nhi. Bộ phim Trần Thiên Thiên trong lời đồn 2 sẽ khai máy vào khoảng giữa năm 2021, vẫn phát sóng độc quyền trên Tension Video, nam nữ chính đều sẽ là người mới. Vu Chính rất xem trọng Hứa Khải, cảm thấy Hứa Khải chính là người thế thân mình trong giới giải trí, Vu Chính luôn khen Hứa Khải đẹp trai giống mình. Vì vậy Vu Mama đối với Hứa Khải thiên vị vô cùng, không ngừng gửi gắm cậu ấy cho nhà sản xuất, nhưng Vu Chính bây giờ xem như nghệ nhân có một phần vết nhơ. Cấp trên đối với anh ta xét duyệt rất nghiêm, các show anh ta tham gia đều bị cắt cảnh, phim mới của anh ta cũng bị ngâm giấm vô thời hạn. Hứa Khải đã bắt đầu tìm đường lui rồi, công ty của Hứa Khải đã lấy giá siêu rẻ để ký hợp đồng cho cậu ấy và Tension. Sau này cậu ấy sẽ đóng rất nhiều phim của Tension, năm sau Hứa Khải sẽ có nhiều phim lên sóng, coi như một mùa thu hoạch. Tháng 2 Hứa Khải đã để trống lịch quay bộ phim Tình Yêu Đô Thị với Dương Mịch.
Bên kia sau khi Dương Mịch quay bổ sung thêm cảnh bộ phim đề tài y khoa với Bạch Vũ cũng sẽ vào đoàn quay phim với Hứa Khải. Nhưng mà hiện tại ông chủ của Hứa Khải là Vu Chính đã bị coi như nghệ nhân có một nửa vết nhơ, rất có thể điều này gây ảnh hưởng tiêu cực tới Hứa Khải. Hầu như phim Hứa Khải nhận được đều do Vu Chính làm giám chế, gần đây Trạm Phản Hắc của Hứa Khải đã trèo tường đi qua làm fan Vương Nhất Bác. Người này còn trực tiếp dùng Trạm Phản Hắc để ủng hộ Vương Nhất Bác, cụ thể là Trạm Phản Hắc của Hứa Khải đăng một bài. Bởi vì Vương Nhất Bác hiểu rất nhiều văn hóa kinh kịch và nên tiếp tục kế thừa nó, bị nghi ngờ là đăng nhập nhầm nick. Và sau đó trạm số liệu của Hứa Khải đã đưa ra thông báo xác nhận rằng Trạm Phản Hắc trèo tường ngầm. Sau đó hậu viện hội của Hứa Khải đã lên tiếng nói Trạm Phản Hắc vô cùng thiếu trách nhiệm, phải thu hồi lại Trạm Phản Hắc. Nhưng không dừng lại ở đó, trạm số liệu cũng tuyên bố đã trèo tường qua làm fan của Hứa Quang Hán, và một số trạm fan nhỏ khác cùng đồng thời tuyên bố đóng trạm, giải tán. Hiện tại fan Hứa Khải đều đồng loạt chất vấn yêu cầu admin trao trả lại quyền quản trị các trạm. Chỉ trích mấy người đó leo tường sao còn không chịu trả lại quyền quản trị trạm, đã vậy còn ôm tiền bỏ trốn, giải tán trạm, hãy đứng ra giải thích. Sau đó Hứa Khải đã xuất hiện trong nhóm fan nhắn tin thoại an ủi mọi người, hứa hẹn sẽ bù tiền cho quỹ, còn đưa ảnh có chữ ký. Khuyên fan sau này không cần phải tổ chức tiếp ứng nữa, đừng tức giận cũng đừng mắng chửi nữa, mọi người tính xem là bao nhiêu, để tôi bù cho mọi người, nhưng mà tôi có một yêu cầu. Thật sự là sau này đừng tốn tiền nữa, tôi không cần tiếp ứng đâu, mọi người phải giữ tiền cho mình, dùng vào những việc có ích cho bản thân, hoặc là cho cha mẹ, đối với cha mẹ tốt một chút. Chuyện này quả là xấu hổ, Trạm fan bỏ đi còn để lại một cục diện rối mù, không khác gì tát vào mặt Hứa Khải. Vào tối ngày 8 tháng 1, một chương trình talk show với phần thể hiện của thí sinh với biệt danh là Tiểu Lộc đã gây ra tranh cãi lớn trên cộng đồng mạng vì những phát biểu liên quan đến Tiêu Chiến. Những lời nói đá động của người này đến Tiêu Chiến không mấy thân thiện, thậm chí là xúc phạm cả fan hâm mộ của nam minh tinh. Lời nói của Tiểu Lộc phát biểu tại chương trình có nội dung như sau: thật khó để nuôi dạy đứa trẻ, tôi không biết nó sẽ trở thành kiểu người như thế nào sau khi trưởng thành, nó có thể trở thành một kẻ giết người, nó có thể là một kẻ ấu dâm, và nó có thể trở thành một fan hâm mộ của Tiêu Chiến, tôi không có ý gì khác, tôi chỉ ghét những người hâm mộ Tiêu Chiến, dù sao những người chi tiền cho Tiêu Chiến sẽ không đến để tiêu tiền cho tôi. Những lời nói của thí sinh này không chỉ bày tỏ sự ác cảm đối với Tiêu Chiến mà còn miệt thị, xúc phạm nặng nề đến người hâm mộ ngôi sao Trần Tình Lệnh, cô ví von họ như với những tên tội phạm, sát nhân hay ấu dâm. Một vài cư dân mạng còn trích dẫn, chia sẻ trích đoạn của Tiểu Lộc để công kích mỉa mai fan Tiêu Chiến. Nếu theo dõi giới giải trí Hoa ngữ thì mọi người sẽ biết rằng Tiêu Chiến sở hữu lượng fan hùng hậu nhưng anti-fan cũng đông chẳng kém. Những kẻ ghét bỏ tẩy chay anh lợi dụng bài viết này để kích động, lôi kéo người khác có ác cảm với nam minh tinh. Chỉ trong vòng một đêm cũng là thời gian quá đủ để fan Tiêu Chiến tìm hiểu kỹ càng về thí sinh Tiểu Lộc này. Họ tra ra được quá khứ, những bài đăng trước đây trên Weibo của người này, hóa ra Tiểu Lộc lại là fan của Vương Nhất Bác. Người này còn nhiều lần tỏ tình công khai với Vương Nhất Bác, cũng tự nhận mình là vợ của ngôi sao sinh năm 1997, thế nên có thể lý giải vì sao Tiểu Lộc lại ghét Tiêu Chiến và fan anh chàng đến thế. Lý do là vì fan only của Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến luôn xem đối phương là kẻ thù của mình, cả hai nhà thường xuyên gây chiến, tố giác nhau không ngừng nghỉ. Trong khi fandom nhà mình bị người khác gắn mác tiếng xấu thì những người hâm mộ của Tiêu Chiến lại tích cực làm từ thiện không ngừng nghỉ, chứng minh cho những lời nói của Tiểu Lộc là ác ý, vu khống họ. Ở mỗi bài viết về chủ đề phúc lợi công cộng, fan hâm mộ luôn bày tỏ rằng, tôi là fan của Tiêu Chiến, tôi nhiệt tình làm phúc lợi công cộng, luôn tích cực phấn đấu và tuân thủ pháp luật. Tôi không muốn bị so sánh với những kẻ giết người và ấu dâm trên cùng một chiến tuyến. Còn bạn có suy nghĩ như thế nào về lời nói của thí sinh kia và cách phản đam từ fan Tiêu Chiến?